Năm 2025, năm thanh lọc mạnh nhất trong lịch sử nhân loại. Sự thật gây sốc. Kính chào quý vị đang hiện diện cùng kênh Triết lý Nhân sinh, nơi những thanh âm cổ xưa chưa bao giờ mất đi, chỉ đang chờ đúng thời điểm để thức tỉnh trong tâm trí người hữu duyên. Nếu bạn đang lắng nghe những dòng này, đó không phải ngẫu nhiên, có thể không bằng lý trí, nhưng sâu trong linh hồn bạn đã cảm được rồi. Một điều cực kỳ quan trọng đang đến gần. Năm 2025 không phải là một năm thông thường. Đây là năm của sự rung lắc, năm mà các tầng thực tại bị nứt vỡ. Các cấu trúc cũ, từ cá nhân đến tập thể, không còn đủ khả năng duy trì sự giả tạo và thao túng. Nếu bạn không tự lắc mình tỉnh dậy, cuộc đời sẽ lắc bạn. Nếu bạn không chủ động giải phóng mình, bạn sẽ bị kéo theo sự sụp đổ của những hệ thống đã lỗi thời. Cú sốc trong năm 2025 và trong những năm tiếp theo không chỉ đơn giản là về kinh tế, chính trị hay khí hậu. Đó là cú sốc của nhận thức, làn sóng nâng cấp tần số vũ trụ, quét sạch những thứ không còn đồng bộ với chân lý, sự thật và tự do. Tâm linh, trí tuệ và sự trưởng thành nội tâm giờ đây không còn là sở thích cá nhân mà đã trở thành điều kiện sinh tồn. Bạn phải tiến hóa nhận thức hoặc bị vùi lấp trong những mảnh vụn của thế giới cũ. Trong cổ thư Trung Hoa có một đoạn viết rằng thiên lý vô thường, thời vận có chu kỳ, 5 năm một hồi biến, 3 năm một kỳ sát, ai không thức sẽ bị quét, ai giữ tâm sẽ vượt thoát. Những lời này không phải là dự đoán mơ hồ mà là một mật mã về chu kỳ vũ trụ và khí vận con người. Vào đời Minh có một đạo sĩ tên Thái Chân Tử sống ẩn cư ở núi Võ Đang. Ông không nổi danh, không giảng đạo nơi phú thị, nhưng người đời đồn rằng ông có thể nhìn thấy khí vận 9 năm của nhân gian. Người ta tìm đến ông, kẻ thì cầu danh, người hỏi bệnh, kẻ mong thoát nạn. Nhưng ông chỉ hỏi một câu: nội tâm ngươi đã sạch chưa? Vì ông biết khi vận đổi, chỉ người nào đã thanh lọc tâm mình mới không bị cuốn trôi. Câu chuyện ấy tưởng như một giai thoại cổ xưa nhưng đang tái hiện lại trong chính thời đại chúng ta. Bởi năm 2025 Ất Tỵ, hành hỏa âm mang theo năng lượng đốt cháy, thanh lọc thắp sáng sự thật từ bên trong mỗi người. Hỏa âm không bùng lên như hỏa dương mà cháy âm ỉ, thiêu rụi những gì giả tạo lệch khỏi bản tâm, đốt tan những lớp vỏ bọc lâu năm để lộ ra cốt lõi thật sự bên trong. Điều đặc biệt là năm nay sẽ không ồn ào như biến động của năm 2020 hay năm 2021, nhưng nó lại gây ra sự thay đổi sâu sắc và âm thầm trong nội tâm mỗi người. Những điều không còn phù hợp sẽ tự động rời khỏi bạn. Những mối quan hệ chỉ để lấp chỗ trống sẽ tự tàn vỡ. Những giá trị từng được bạn tôn thờ sẽ bắt đầu lung lay. Vì sao? Vì khí vận năm nay không còn cho phép bạn sống giả vờ nữa. Nó yêu cầu bạn phải thật. Thật từ trong suy nghĩ, cảm xúc cho đến hành vi. Ai sống ngược với linh hồn mình sẽ thấy mỏi mệt, rối loạn, mất phương hướng. Nếu bạn không kịp thanh lọc, bạn sẽ bị thanh lọc. Đó là quy luật. Năm nay, bạn không thể tiếp tục giả vờ yêu công việc bạn ghét, giữ một mối quan hệ đã rạn vỡ, sống mạnh mẽ khi bên trong đã rạn nứt. Bởi năng lượng năm nay sẽ bóc tách mọi giả tướng, đẩy bạn đến chỗ phải đối diện hoặc cột rửa, hoặc bị lột xác một cách đau đớn. Tâm càng ôm nhiều vọng tưởng, càng khổ. Người càng níu giữ điều không thật càng dễ đánh mất chính mình. Nhưng bạn không cần phải mê tín để hiểu điều này. Hãy quan sát cuộc sống quanh bạn. Có phải đang có điều gì đó không còn hợp? Bạn đang giữ lại điều gì chỉ vì sợ mất? Có điều gì nếu buông bạn sẽ nhẹ nhõm hơn không? Đó chính là những điều bạn cần thanh lọc. Đó chính là giác khí, những lớp năng lượng sai lệch bên trong mà nếu không buông bỏ trong năm nay, bạn sẽ tiếp tục mắc kẹt trong khủng hoảng. 1. Những giác khí trong nội tâm cần được thanh lọc. Sự giận dữ tích tụ, bạn có đang giận ai đó trong gia đình, có cảm thấy bị đối xử bất công, có đang mang trong mình những tổn thương từ quá khứ. Dù không còn thể hiện ra ngoài, chỉ cần cảm xúc ấy còn tồn tại trong tâm, khí huyết sẽ bị nghẽn. Người xưa gọi là tâm hỏa thiêu mệnh. Năm 2025 là năm hỏa âm. Nếu không giải phóng hỏa trong tâm, bạn sẽ dễ bị mất ngủ, nóng trong, mệt mỏi mà không rõ nguyên do. Sự dính mắc và bản ngã cũ. Có thể bạn từng giỏi giang, từng được ngưỡng mộ và bạn không muốn thừa nhận mình đang yếu đi. Bạn từng nói sẽ không bao giờ thất bại. Nhưng giờ đây, bạn đang ở đúng điểm đó. Những định danh cũ dù tốt hay xấu cũng có thể trở thành xiềng xích. Nếu bạn không dám buông bỏ danh xưng cũ, bạn sẽ không thể bước vào mệnh mới.
2. Những thói quen vô hình đang làm bạn nặng khí, tiếp nhận quá nhiều thông tin, ít thời gian cho nội tâm. Mỗi sáng mở mắt là cầm điện thoại, mỗi giờ đọc hàng chục tin tức, lắng nghe hàng loạt âm thanh, tâm trí bạn không còn chỗ trống để hồi phục. Người không biết tĩnh sẽ dễ bị rối loạn, và trong năm thanh lọc, sự rối loạn sẽ bị đẩy lên cực điểm. Phản ứng quá nhanh. Nghe một câu trái ý là phản ứng, thấy điều không hợp là phán xét, bạn bị tổn thương và ngay lập tức nghĩ tiêu cực. Tâm như vậy là tâm bộc phát, không có nội lực, không có chiều sâu. Năm 2025 đòi hỏi tâm phải biết giữ khí, thân phải biết chú, niệm phải có chủ. 3. Dấu hiệu bạn đang cần thanh lọc gấp. Dễ mỏi, dễ tức ngực, dễ cáu, hay cảm thấy bất mãn mà không rõ vì sao. Gặp lại chuyện cũ, cảm xúc tiêu cực vẫn dâng lên như mới, không ngủ được sâu hay mơ, mất tập trung, dễ mất phương hướng. Đó không phải là thể chất yếu, mà là nội khí bị nghẽn, thân tâm rối loạn. 4. 3 câu hỏi mà bạn nên tự hỏi mình. Thứ nhất, có điều gì mà nếu buông bỏ thì tôi sẽ thấy nhẹ nhõm hơn? Thứ hai, tôi đang giữ điều gì chỉ vì sợ mất chứ không còn thật sự cần? Thứ ba, tôi đang cố trở thành ai để vừa lòng người khác mà không còn là chính mình? Bạn chỉ cần thành thật với 3 câu hỏi ấy, bạn sẽ biết điều gì cần thanh lọc đầu tiên. 5. Thanh lọc mối quan hệ không còn phù hợp. Khi nội tâm bắt đầu được thanh lọc, bạn sẽ thấy rõ một sự thật khó đối diện. Không phải ai cũng còn phù hợp để đi cùng bạn, và không phải ai rời đi cũng là mất mát. Có người đến để dạy bạn yêu thương, có người đến để dạy bạn buông bỏ, có người đến để phản chiếu điều bạn cần sửa, và có người đến chỉ để rời đi đúng lúc. Năm 2025 là năm khí vận, buộc bạn phải chọn lọc lại bạn đồng hành từ tình cảm, bạn bè, gia đình cho đến đồng nghiệp. Chim phượng không tụ bày với quạ, cá rồng không bơi chung ào với cá trạch, không phải là vì hơn thua, mà vì đạo khác, tâm khác. Nếu bạn đang ở cạnh người mà khiến bạn thấy mình nhỏ lại, phải thu mình, luôn phải chứng minh đó không còn là nhân duyên mà là nhân quả cần được gạn lọc. Giao sai người thì hại thân, gần sai khí thì tán đạo. Những dấu hiệu bạn cần thanh lọc một mối quan hệ. Nếu sau mỗi lần gặp họ bạn thấy mệt, không dám nói thật lòng, hoặc bạn cảm thấy mình ngày càng tiêu cực, nghi ngờ và không còn là chính mình, đó là tín hiệu rõ ràng. Có thể họ không xấu, nhưng không còn đồng khí. Nếu vẫn cố giữ, bạn đang đốt mệnh mình mỗi ngày. Vậy làm sao để buông mà không oán? Hãy hiểu rằng buông thì không phải là đoạn tuyệt lạnh lùng. Buông là chấp nhận rằng ta và họ đang đi về hai hướng khác nhau. Họ không có trách nhiệm phải giống ta, và ta cũng không có nghĩa vụ phải giữ ai lại bằng mọi giá. Hãy thì thầm với chính mình. Tôi buông không phải là vì ghét, mà vì tôi cần giữ khí cho con đường của chính mình. Buông đúng là một hành động của từ bi. Buông sai là gieo thêm nghiệp mới. Không ai đáng để bạn đánh mất ánh sáng nội tâm. Dù đó là người bạn từng yêu sâu sắc, người bạn từng mang ơn, hay người từng thề nguyện không rời xa. Nếu sự hiện diện của họ khiến bạn luôn căng thẳng, luôn phải chứng minh, luôn thấy mình nhỏ bé, thì đã đến lúc bạn cần chọn giữ chính mình trước. Người phù hợp sẽ nâng bạn lên. Người đó không nhất thiết phải giống bạn, nhưng sẽ khiến bạn cảm thấy nhẹ nhõm, tôn trọng và được hồi phục năng lượng chỉ bằng sự hiện diện của họ. Nếu trong năm nay bạn gặp được ai giúp năng lượng bạn thăng lên, thì đó là dấu hiệu rõ ràng rằng bạn đang sống đúng hướng. Cô đơn trong năm thanh lọc là điều bình thường, vì vũ trụ đang dọn lại chỗ cho người thực sự cần đến bước vào. Hãy tin rằng chỉ khi bạn đủ vững để đứng một mình, bạn mới có thể thu hút đúng người. Người không đến để chiếm hữu, mà là để cùng đi. 6. Thanh lọc hệ niềm tin cũ và định hướng nội tâm. Sau khi bạn đã sàng lọc nội tâm và các mối quan hệ, một tầng sâu hơn cần được chiếu rọi. Niềm tin cũ, những cấu trúc tư duy đã lỗi thời, những người quen vô hình đang âm thầm điều khiển cuộc sống của bạn. Trong cổ học, niềm tin không phải chỉ là suy nghĩ, mà là cấu trúc của khí mệnh. Một niềm tin sai có thể kéo lệch cả số mệnh một con người. Niềm tin là gì? Đó là những suy nghĩ được lặp lại đủ nhiều để trở thành chân lý cá nhân dù chưa từng được kiểm chứng. Chúng bắt nguồn từ lời dạy thổi nhỏ, từ tổn thương chưa lành, từ những tình huống sống còn trong quá khứ. Niềm tin quyết định hành vi. Nếu bạn tin rằng mình không đủ tốt, bạn sẽ không dám bước ra. Nếu bạn tin rằng mọi người đều bỏ rơi bạn, bạn sẽ luôn đóng cửa trái tim, và như vậy niềm tin sẽ trở thành mệnh. Năm 2025 là năm hỏa âm,
ngọn lửa đốt từ bên trong. Nó không chỉ thiêu rụi những gì hời hợt mà sẽ âm thầm chạm đến lõi sâu nhất trong tâm trí bạn, nơi cư ngụ của những niềm tin cũ kỹ. Bạn sẽ bắt đầu thấy mình nghi ngờ những điều từng tin chắc. Bạn sẽ thấy những lý do từng khiến bạn yên tâm nay lại trở nên vô nghĩa. Những vai diễn bạn từng gồng gánh sẽ trở nên quá nặng để tiếp tục. Một số niềm tin phổ biến cần được thanh lọc. Tôi phải làm vừa lòng tất cả mọi người. Khi bạn sống để được khen ngợi, bạn sẽ từ chối chính mình. Bạn dễ mất phương hướng và đánh mất tiếng nói bên trong. Tôi chỉ có giá trị khi thành công. Khi bạn phán xét bản thân mỗi khi thất bại, bạn không còn khả năng nghỉ ngơi và tái tạo. Hệ niềm tin này khiến bạn kiệt khí trong năm thanh lọc. Người khác khiến tôi đau khổ. Khi bạn sống trong độ lỗi, bạn từ chối quyền chủ động với cảm xúc của chính mình. Cổ nhân dạy tự thắng giả cường, người thắng được chính mình mới là người mạnh nhất. Làm sao nhận ra mình đang bị điều khiển bởi niềm tin cũ? Khi bạn liên tục lặp lại một phản ứng dù biết nó không tốt, khi bạn sống như thể của ai đó đang viết kịch bản thay cho bạn, đó là khi niềm tin đã trở thành nghiệp tâm. Và năm 2025 chính là cơ hội để bạn phá vỡ vòng lặp ấy. 3 bước để thanh lọc niềm tin sai lệch. Bước 1. Quan sát không phán xét. Khi một suy nghĩ tiêu cực khởi lên, hãy dừng lại hỏi, ai vừa nói câu này trong đầu mình vậy? Chỉ cần ghi nhận, đừng phản ứng. Bạn không phải là suy nghĩ của mình, bạn chỉ là người đang quan sát chúng. Bước 2. Viết lại niềm tin mới. Niềm tin mới phải nhẹ nhàng thật và giúp bạn thở được. Ví dụ, tôi không cần hoàn hảo, tôi chỉ cần tiến bộ mỗi ngày. Tôi có quyền sống đúng với mình mà không cần xin phép ai. Tôi có thể thất bại mà không mất đi giá trị bản thân. Bước 3. Hành động ngược lại với niềm tin cũ. Nếu bạn từng sống để chiều lòng người khác, hãy thử nói lên nhu cầu của mình. Nếu bạn từng sống để thành công, hãy thử sống để hiểu mình hơn. Mỗi hành động mới là một bước gỡ nút thắt trong tiềm thức. Một người không thanh lọc niềm tin sẽ mãi sống theo chiếc bóng của mình. Họ sống theo khung cũ của một người đã không còn tồn tại, trong khi linh hồn họ đang đợi được giải phóng. Hệ niềm tin mới là nền móng của mệnh mới. Nếu bạn thật sự muốn sống đúng mệnh trong năm 2025, bạn không thể tiếp tục dùng lý trí cũ để dẫn đường. Hãy để trái tim dẫn lối. Hãy chọn những niềm tin khiến bạn cảm thấy rộng mở, nhẹ nhàng, bình an. 7. Hành vi tiêu hao năng lượng và tái thiết nội khí. Sau khi nhận diện những niềm tin sai lệch, giờ là lúc ta bước vào tầng dễ bị bỏ qua nhất. Những hành vi nhỏ quen thuộc nhưng đang âm thầm rút cạn khí mệnh mỗi ngày. Trong cổ học có một câu dạy rất sâu, tiểu bất chỉnh đại tất loạn. Hành bất nghiêm, mệnh tất lệch. Nghĩa là điều nhỏ không sửa sẽ sinh loạn lớn, sống không chỉnh thì mệnh sẽ lệch. Năm 2025 là năm không cho phép sự bất cần bởi hòa âm đòi hỏi sự tinh tế, sự chính trực từ những hành động nhỏ. Hành vi tấm gương phản chiếu khí chất và vận mệnh của một con người. Hành vi sai sẽ tạo ra từ trường rối làm tiêu hao nội lực, dù bạn không hề nhận ra. Những hành vi vô hình đang làm tiêu hao khí lực. Nói quá nhiều, đặc biệt về người khác. Khi bạn nói để xả, để lấp khoảng trống, để kể chuyện không liên quan, bạn đang để khí thoát ra ngoài. Cổ nhân dạy khí tàng ư thịnh, lời ít khí tụ, lời nhiều khí tán. Âm thanh mang khí nên càng nói nhiều khí càng phân tán, nhất là khi nói chuyện vô bổ. Phán xét như một phản xạ. Thấy điều gì khác mình là chê, thấy người sống không giống mình là lập tức gắn nhãn. Đó là dấu hiệu của tâm chưa rèn, khí chưa định. Khi tâm loạn, khí loạn, thân không tụ, năng lượng thất thoát. Sống lệch nhịp sinh học, lệch khỏi mệnh khí tự nhiên. Ngủ muộn, ăn thất thường, thở nông. Can khí vận hành mạnh nhất từ 23 giờ đến 3 giờ sáng. Nếu bạn thức sau 12 giờ đêm, khí gan bị tổn, không ăn sáng làm hao tổn dương khí, thở nông khiến khí không lưu thông. Người sống lệch khỏi nhịp sinh học là người chống lại vận khí tự nhiên. Lười vận động lạm dụng thiết bị điện tử. Không vận động khiến khí huyết đình trệ. Quá nhiều thời gian trước màn hình khiến thần tán tâm phân mạnh. Năm hòa âm cần vận khí ổn định. Nếu sống buông thả, nội tạng bị rối, tâm thần suy yếu, những hành vi gây tán thần. Vừa làm vừa nghĩ chuyện khác. Bạn ăn nhưng đầu óc thì đang lo việc khác. Bạn nói chuyện nhưng tâm không có mặt. Đó là khi thần không trú, khí không tụ, mệnh không vững. Luôn tranh phần đúng, khi gặp ai cũng phải hơn thua. Bạn tiêu hao thần lực vào những cuộc chiến không cần thiết. Người có khí mạnh sẽ biết giữ im lặng đúng lúc. Hành vi sai lặp đi lặp lại,
gốc rễ của sự mệt mỏi. Nhiều người không mệt vì làm quá nhiều, mà vì lặp lại những hành vi rút khí. Mỗi ngày chỉ cần nói quá đà, ngủ lệch nhịp, phán xét vội vã là bạn đã để rào rỉ năng lượng sống. Hãy nhớ tu không phải là chuyện lớn. Tu là sửa những điều nhỏ bằng sự tỉnh thức sâu, những điều chỉnh thực tế để giữ khí mệnh. Ngủ đúng giờ trước 23 giờ, giữ giấc ngủ sâu như giữ gốc rễ của cây. Ăn trong chánh niệm, không xem điện thoại, không nói chuyện tiêu cực khi ăn. Cổ nhân dạy ăn không tỉnh, khí không sinh, đi không vội, nói không chen, nghe không gián đoạn. Mỗi hành vi là một cách luyện khí. Giữ im lặng có chủ đích. Mỗi ngày 1 giờ không nói, không phản ứng, không tiếp nhận, đó là phòng hộ khí đầu tiên. Hành động mỗi ngày như dưỡng khí, dưỡng mệnh. Bạn không cần phải thay đổi toàn bộ cuộc sống, chỉ cần đổi 10 phút lướt mạng buổi sáng thành 10 phút thở sâu. Đổi lời phán xét đầu lưỡi bằng sự quan sát không phản ứng. Dọn chỗ ngủ mỗi sáng như dọn một phần khí trưng. Hãy ghi nhớ năm 2025 không còn dung thứ cho sự sống lơ mơ rối loạn phản xạ. Hành vi đạo hạnh hiện hình. Người biết điều chỉnh hành vi nhỏ chính là người biết giữ mệnh lớn. 8. Xây dựng nội khí trường mệnh và duy trì mệnh mới. Khi hành vi được điều chỉnh, niềm tin được thay mới, các mối quan hệ được thanh lọc và nội tâm được soi chiếu, ta bước vào một tầng sâu hơn. Xây dựng nội khí trường, vùng năng lượng bao quanh bạn, phản ánh toàn bộ trạng thái của thân, tâm, trí và linh. Trong đạo gia, nội khí trường được ví như lớp áo vô hình bảo vệ mệnh người. Khi nội khí mạnh, bạn bước vào đâu cũng mang lại sự dễ chịu, khiến người khác kính trọng mà không cần lên tiếng. Khi nội khí yếu, bạn dễ bị hút vào thị phi, cảm xúc hỗn loạn, dễ mỏi mệt khi đến chốn đông người. Nội khí trường là gì? Theo cổ học, quanh con người luôn tồn tại một lớp khí bao quanh được tạo bởi hơi thở, suy nghĩ, lối sống và hành vi hàng ngày. Nội khí mạnh là khi khí thông, thần chú, tâm an và ý niệm rõ ràng. Nội khí yếu là khi tâm loạn, hơi thở cạn, thói quen bất ổn và thường xuyên tiêu hao khí mà không biết. Dấu hiệu nội khí trường đang yếu, gặp người tiêu cực liền bị ảnh hưởng, mệt mỏi vô cớ sau khi tiếp xúc đám đông, dễ dính vào thị phi dù không cố ý, cảm thấy như bị hút năng lượng bởi môi trường xung quanh. Tất cả là tín hiệu cho thấy trường năng lượng cá nhân không đủ mạnh để tự bảo vệ. Trong năm Thanh Lọc 2025, nếu không tăng cường nội khí, bạn sẽ dễ rơi vào hỗn loạn, bất an, rối loạn thần kinh và mất định hướng sống. Những yếu tố làm suy yếu khí trường, nghe quá nhiều tin tiêu cực, tiếp xúc với người hay than trách, ở trong không gian bừa bộn, ẩm thấp, thiếu ánh sáng, suy nghĩ lẩn quẩn, ghen tị, đố kỵ, tự trách. Khí trường không chỉ yếu vì ngoại cảnh mà còn do lối sống sai lệch từ bên trong. Cách xây dựng khí trường mạnh theo cổ học. Buổi sáng giữ khí nguyên dương, thức dậy sớm. Trước 6 giờ hít thở sâu 5 đến 10 phút ngoài trời. Không chạm điện thoại 30 phút đầu ngày. Đọc một câu kinh, cổ ngữ để định tâm. Giữ im lặng có chủ đích. Mỗi ngày dành 1 giờ không nói, không phản ứng, không tiếp nhận thông tin ngoài. Khi tâm bạn không tiêu tán ra ngoài, khí sẽ hội tụ bên trong. Làm sạch không gian sống, dọn chỗ ngủ mỗi sáng, loại bỏ đồ cũ, đồ hỏng, đồ không dùng. Mỗi tối tắt hết đèn, thắp hương hoặc ánh sáng dịu để khí lắng lại. Bảo vệ năng lượng khi giao tiếp xã hội. Trước khi vào nơi đông người, hít sâu 3 lần, giữ một niệm tích cực trong đầu. Sau khi rời nơi có năng lượng thấp, ngồi yên 5 phút, uống nước ấm, hình dung khí đen thoát ra qua hơi thở. Hành thiện vô cầu. Mỗi ngày làm ít nhất một việc tốt, không chờ hồi đáp. Gửi lời chúc thầm lặng giúp người khác không cần ghi nhận. Tâm sáng thì khí tụ thì mệnh bền. Nhịp sống là nền móng để khí trường duy trì lâu dài, giữ thời gian ngủ, ăn làm, tĩnh đều đặn, giảm tiếp xúc với người rút khí. Ai mà luôn than trách, luôn so sánh, luôn làm bạn bất an thì nên giữ khoảng cách. Duy trì các nghi thức dưỡng khí nhỏ mỗi ngày. Một hơi thở sâu, một buổi ăn trong tĩnh lặng, 1 giờ không mạng xã hội. Sau khi có nội khí trường mạnh, mệnh tự đổi. Người có nội khí không cần cố tỏa sáng. Họ chỉ cần hiện diện, năng lượng của họ đã nói thay. Trong năm 2025, khi bạn đi qua được tầng này, bạn sẽ bước sang một nhịp sống mới, nhẹ, sâu, đúng và tự nhiên. Từ đây, bạn không cần cố gắng, bạn chỉ cần sống đúng. 9. Tổng kết hành trình thanh lọc và bước vào một đời sống bền vững. Sau tất cả những lớp thanh lọc, điều còn lại không phải là sự hoàn hảo mà là một phiên bản chân thật, tĩnh lặng, nhẹ nhưng vững của chính bạn. Một người không còn sống theo ai,
không cần làm vừa lòng ai, không cố tỏa sáng. Người ấy chỉ cần hiện diện và khí đã tự nói thay. Sau thanh lọc ta còn lại điều gì? Không phải nhiều mối quan hệ mà là ít người nhưng chân thành. Không phải mục tiêu đầy danh sách mà là một hướng đi đúng. Không phải là sự cố gắng gồng gánh mà là nhịp sống đều đúng tình. Không phải là vẻ rực rỡ mà là ánh sáng bền bỉ như đèn dầu trong đêm rông không chói nhưng không tắt. Dấu hiệu một người đã thanh lọc thật sự: ít phản ứng, quan sát nhiều, không còn bận tâm đúng sai mà truy về gốc rễ. Không sống theo khen chê mà sống theo khí mệnh mình, không cố trở nên đặc biệt mà trở về nguyên bản giản dị nhưng sáng. Mệnh không đến từ cầu nguyện mà từ hành vi lặp lại. Trong cổ học, mệnh không phải là thứ trời sắp đặt sẵn mà là dòng nước âm thầm chảy theo mỗi lựa chọn, hơi thở, hành vi. Mỗi lần bạn giữ hơi thở sâu, chọn sống tử tế, bước khỏi một mối quan hệ độc hại, bạn đang dịch chuyển mệnh, duy trì mệnh mới bằng một lối sống tỉnh thức. Không để ánh sáng chỉ là một khoảnh khắc thức tỉnh rồi vụt tắt, biến những việc nhỏ, thở, ăn, nói, đi thành nghi thức dưỡng khí. Giữ cho đời sống đơn giản, nhịp nhàng, thấm nhuần một nguyên lý rõ ràng. Duy trì một cộng đồng thức tỉnh dù nhỏ nhưng cùng tầng khí. Cam kết âm thầm mỗi ngày với chính mình. Sống ít nhưng sâu, làm ít nhưng đúng, gặp ít người nhưng thật, biết ít điều nhưng thấm. Không cần thành công theo định nghĩa cũ, chỉ cần sống đúng trục, thẳng mệnh, nhẹ tâm. Sau cùng, cố nhân dạy, tu không phải là để khác người, mà là để trở về chính mình. Hành trình thanh lọc không phải để trở thành ai đó mới, mà để gột rửa lớp bụi, lớp vai, lớp vọng tưởng, và về lại bản thể đã luôn ở đó, trong lành, bên vững sáng như ngọn đèn không tắt. Thông điệp cuối cùng của năm thanh lọc: nếu bạn còn hoang mang, hãy thở sâu. Nếu bạn còn tiếc nuối, hãy buông nhẹ. Nếu bạn còn mong đợi, hãy quay về bên trong. Năm 2025 là năm buộc bạn phải sống thật, không để trở nên vĩ đại mà để làm lại từ gốc. Để sống đơn giản nhưng không đơn điệu. Sống sâu sắc nhưng không tách rời thế gian. Sống an để rồi sống thành thơi. Sống đúng mệnh để rồi sống thuận thiên. Triết lý nhân sinh xin cảm ơn các bạn đã đồng hành trọn vẹn hành trình này. Mong rằng ánh sáng từ cổ học và tinh thần thanh lọc sẽ là ngọn đuốc thầm lặng soi đường bạn qua năm 2025 như một người đã thức tỉnh. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo, nơi ta tiếp tục bước đi trên con đường tỉnh thức khí vững, tâm an mệnh bền.